Đây là chuyện của Cáo. Tôi chuyển đến căn nhà hiện tại khoảng 8 năm trước. Một căn nhà nhỏ trong một khu dân cư tẻ nhạt của một thị trấn buồn tẻ. Cả dãy phố chỉ có 6 tòa nhà giống hệt nhau, mỗi tòa chứa 8 căn nhà 3 tầng. Cảm giác như thể Chúa đã chơi The Sims nhưng lười sáng tạo nên chỉ copy paste một căn duy nhất cho đầy khu. Tôi may mắn có được một căn nằm ở đầu dãy, có chút riêng tư hơn. Nhưng đối diện ngay trước mặt là căn nhà đối xứng của một người hàng xóm bí ẩn. Khoảng cách giữa hai cửa chính chỉ chừng 3 mét, một mảnh cỏ chung, nhỏ bé và im lặng. Vượt qua sự đơn điệu của cấu trúc dập khuôn, tôi cũng dần thấy ổn với chốn mới. Điều duy nhất khiến tôi băn khoăn là có quá nhiều người sống gần kề. Tôi là kiểu người ưa cô độc, chỉ thích chơi với chó hơn người. Và thật lòng mà nói, tôi chẳng muốn kết bạn với ai trong số họ. Cứ để mọi người nghĩ tôi là kẻ sống ẩn dật cũng được. Gia đình giúp tôi dọn vào, sơn sửa, trải thảm mới, treo vài món trang trí. Một tuần sau, họ chuẩn bị về. Chúng tôi thì đang đứng ở cửa để nói lời chào tạm biệt kiểu lê tha lê thê, thì mẹ tôi chợt khựng lại, ánh mắt dán vào căn nhà đối diện. Ồ, lần đầu tiên mẹ thấy có ánh đèn sáng bên đó suốt cả tuần rồi đấy. Cứ tưởng căn nhà đó bỏ trống, chắc chủ nhà chỉ hay thức đêm. Bà nói, hoặc là một tên sát nhân. Bà tôi đùa, hay quá ha, khỏi cần xem phim tội phạm trên Netflix nữa, nếu thứ đó sống ngay kế bên rồi. Tôi cười. Lúc chuyển đồ, tôi cũng chẳng để ý rằng tất cả cửa sổ nhà bên kia đều đóng kín rèm, không hề hé mở lên một lần. Trong khi các căn nhà khác đều mở tung cửa sổ để đón gió thu, thì căn nhà đó vẫn đóng bưng, như nuốt chửng mọi ánh sáng. Kỳ lạ thật, nhưng tôi tôn trọng sự riêng tư nên không nghĩ nhiều. Tôi nhận ra rằng mình thích khu phố này hơn là tôi tưởng. Nó yên tĩnh một cách đáng ngờ, và may mắn thay, hàng xóm dường như cũng thích lặng lẽ như tôi. Không có hội đón tân gia, không có các bà cô hàng xóm tay thì bê bánh, miệng thì dì tay nhau những chuyện ở trong xóm, và không có cảnh đám đàn ông tụ tập nướng thịt, nhậu nhẹt om sòm mỗi tối với các đè cassette rè rè phát đi phát lại những bài cũ xích. Ở quanh đây, những chuyện như thế thường xuyên xảy ra, nhưng không phải ở đây. Là tôi thở phào. Thời gian trôi qua, tôi bắt đầu để ý. Nhà bên kia không bao giờ thay đổi, từ bồn rửa bát trong bếp, nơi tôi đứng đổ nước, rửa bát, hay chỉ đơn giản là nhìn ra ngoài cho đỡ chán, tôi có thể quan sát gần như toàn bộ phía trước và một phần phía sau của nhà hắn. Sân sau, cửa chính, cửa sổ tầng 2 và cả đường lái xe. Tất cả cửa sổ luôn luôn kéo rèm kín mít, ngay cả cửa chính cũng được dán giấy bịt kín từ bên trong. Không ai ra, không ai vào, không hoa, không ghế ban công, không thùng rác. Chỉ có duy nhất một thứ xuất hiện bất chợt và đầy ám ảnh: ánh đèn bếp. Chỉ đèn bếp, không bao giờ là đèn phòng khách hay phòng ngủ, và nó không theo một lịch cố định nào cả. Có khi là 10 giờ đêm, có khi 1 giờ sáng, có hôm là 4 giờ sáng đèn mới bật lên. Ban đầu tôi đoán chắc căn nhà đó bỏ trống, còn cái đèn thì được cài đặt hẹn giờ kỳ cục nào đó. Nhưng càng ngày, ý nghĩ đùa cợt rằng tên sát nhân kế bên lại về rồi càng ám ảnh tôi. Tôi bắt đầu chụp ảnh mờ mờ của khung cửa bếp sáng đèn gửi cho ba tôi. Lại bật đèn rồi đấy, tôi nhắn. Hy vọng lũ chó đang canh cửa nhá. Ông đáp, dù không nói ra, bà vẫn có phần dè chừng 2 con chó của nhà tôi, Rex và Rock. Một con Shepherd và một con Doberman. Chúng là những chú chó khổng lồ, hiền như bột. Nhưng tôi tin sự hiện diện của chúng khiến ba yên tâm phần nào khi tôi sống một mình ở vùng ngoại ô. Một chàng trai trẻ, độc thân, tự lập, đâu có nghĩa là an toàn. Lâu dần, câu chuyện sát nhân hàng xóm lan sang nhóm bạn thân, rồi cả Facebook. Cứ thấy đèn sáng tôi lại đăng, hắn lại về rồi. Đôi lúc được thả like, đôi lúc chẳng ai buồn phản hồi. Chắc hắn làm cả đêm thôi. 4 giờ sáng bật đèn không phải sát nhân, mà là mất ngủ. Cẩn thận chứ không hắn nghĩ ngược lại, cậu mới là kẻ sát nhân vì cứ nhìn chăm chăm vào cửa nhà hắn suốt thôi. Thì bạn tôi cũng có lý, nhưng tôi vẫn cảm thấy có gì đó không ổn. Gần 5 năm sau khi tôi chuyển đến, thì những trò đùa về tên sát nhân kế bên đã khiến bạn bè tôi phát ngấy, thì cuối cùng cũng có một bước ngoặt. Đêm đó đã gần nửa đêm, tôi vẫn còn làm việc và cảm thấy cần một ly cà phê để tỉnh táo. Căn nhà im ắng, chỉ có tiếng bước chân của tôi và tiếng móng vuốt cạch cạch của Rex và Rock theo sau.
Tôi thả viên cà phê vào máy. Trong lúc đợi, tôi bê bát nước của tụi nó đến bồn rửa để đổ đầy. Và rồi tôi đánh rơi cái bát vỡ toang. Căn nhà bên cạnh vừa mới tối om cách đó vài giây, đột nhiên sáng đèn. Ánh sáng bật lên lạnh ngắt. Qua lớp rèm kéo nửa chừng, tôi thấy một bóng người đứng ngay đó, đứng trước cửa sổ bếp. Tôi đứng chết chân, máu như đông lại trong tĩnh mạch. Cái bóng ấy đang nhìn tôi. Tôi chắc chắn hắn nghiêng người lại gần kính, như thể muốn nhìn rõ gương mặt tôi trong bóng tối. Hắn biết tôi đang đứng đó. Tôi quỳ rạp xuống sàn trong hoảng loạn, nhanh chóng bỏ đến công tắc và tắt hết đèn. Bóng tối nuốt đầy căn bếp của tôi. Tôi trườn người, gắng lấy lại bình tĩnh, rồi ngẩng đầu lén lén nhìn lại ra ngoài. Hắn biến mất, nhưng căn bếp nhà hắn lại tối đen trở lại. Hắn có thể vẫn đứng đó trong bóng tối, chỉ cách tôi vài mét, dõi theo từng nhịp thở của tôi mà không ai hay biết. Tôi không thể chợp mắt suốt đêm. Ly cà phê nguội ngắt, tâm trí tôi quay cuồng với cảm giác bị theo dõi, như có ánh mắt lẩn khuất trong bóng tối xuyên thấu qua các bức tường. Kể từ đêm đó, tôi sống trong trạng thái cảnh giác. Cứ thấy đèn bếp nhà hắn sáng, tôi lại lập tức tắt hết đèn nhà mình, đứng yên bất động trong bóng tối, lắng nghe từng âm thanh. Tôi không kể lại chuyện đó với ai. Chắc chắn họ sẽ chỉ bảo tôi đã xem phim ảnh quá nhiều rồi, căng thẳng đến mức hóa hoang tưởng. Tôi vẫn đùa về tên sát nhân nhà bên cạnh, nhưng nụ cười đã không còn thật lòng. Tôi bắt đầu theo dõi hắn nghiêm túc hơn. Lâu lâu tôi đứng lại thật lâu trước cửa sổ bếp. Nửa đêm, khi ra khỏi giường đi vệ sinh, tôi ngó xuống từ cửa sổ tầng 2, rình xem đêm nhà hắn có sáng. Mỗi lần đi làm về khuya, tôi lại dừng ở cửa ra vào, hồi hộp nhìn ra ngoài, tưởng như hắn đang đứng chờ tôi bên kia cánh cửa. Nhưng phải hơn 1 năm nữa, tôi mới thực sự thấy hắn bằng xương bằng thịt. Tôi vốn không phải kiểu người thích ngồi ngoài sân, nhất là vào mùa hè, mùa muỗi tấn công không khoan nhượng. Nhưng một tối tháng 7 lạ kỳ, trời mát lạ thường, tôi quyết định ra ngồi bậc thềm trước nhà để Rex dạo quanh một chút cho chọn chỗ đi vệ sinh. Theo cách đề nghị lễ của nó, như thể phải dò đúng hướng trăng, đúng điểm ra các mạch đất thiêng gì đó. Tôi đang mải nghịch điện thoại thì một âm thanh lạ khiến tôi giật bắn người. Rex đang gầm gừ. Đây là chuyện không thể có. Nó là một con chó bự chảng nhưng nhát chết. Từng có người đến nhà chơi mà nó còn chui vào gầm bàn để trốn. Thế mà giờ đây, lông dựng đứng, răng nhè ra, lưng gù xuống, mắt gườm gườm, và nó đang nhìn chằm chằm vào một người đàn ông cách tôi chỉ vài bước chân. Tôi không hề nghe thấy tiếng bước chân hắn. Hắn trông bình thường đến đáng ngờ, trắng trẻo, cạo râu sạch sẽ, tầm gần 1m8, chạc 25 đến 30, áo phông xám nhạt, quần jean xám nhạt, giày thể thao, đội mũ bóng chảy, không to con nhưng rõ ràng có cơ bắp, khuôn mặt dài, cằm vuông, mũi hơi lệch và đôi mắt nâu nhỏ nhưng sắc như dao cạo, và chúng đang khóa chặt lấy tôi. Tôi đứng dậy, hắn liếc nhanh về phía Rex, lúc này đang chuẩn bị lao tới, rồi lại nhìn tôi. Có vẻ như sự hiện diện của con chó khiến hắn bất ngờ, nhưng hắn nhanh chóng lấy lại bình tĩnh, mặt giãn ra, nở nụ cười xã giao. Nãy giờ tôi không biết cậu có nuôi chó. Hắn nghiêng đầu, giọng nhẹ như gió thoảng. Tôi bối rối, vì sao hắn lại mở lời như thể đã quen tôi từ lâu, không một lời giới thiệu, không một câu chào. Cậu nuôi nó lâu chưa? Hắn hỏi tiếp, giọng hắn quá mức điềm đạm, quá chính xác, quá bình tĩnh. Từ lúc nó còn là một con cún con. Tôi đáp, vô thức lùi một bước về phía cửa. Trung thành thật đấy. Hắn mỉm cười, nụ cười khép miệng rất rộng, nhưng đôi mắt thì không cười. Tôi định mở miệng thì Rock gầm lên từ cửa sổ. Nó nhảy bổ lên kính, sủa như điên, cào vào cửa đến mức tôi nghĩ nó có thể phá vỡ luôn cái khung. Ồ, hắn lùi lại một bước. Cậu nuôi 2 con cơ? Tôi cứng họng. Rex càng gầm lớn, nước dãi trào ra trắng xóa, như thể nó nhìn thấy một con quái vật. Vậy thì tôi nên đi đây. Hắn quay người, bước chậm về phía gara căn nhà bên cạnh, nhưng trước khi rẽ vào, hắn quay lại, nở một nụ cười rộng đến ghê người. Chúc cậu một ngày tốt lành. Một lát sau, tôi nghe thấy tiếng gara đóng sập lại. Tôi lôi vội Rex vào nhà, chốt khóa cửa và ngồi bệt xuống sàn, tim đập loạn trong lồng ngực. Cả 2 con chó đều đứng sát cửa sổ, chành nhau nhìn ra ngoài.
Chúng không thôi rên rỉ. Lúc đó tôi biết chắc chúng thấy điều gì đó mà con người không thấy. Tôi ôm cả hai lên phòng ngủ, khóa cửa lại, run run gọi điện cho Mary. Tên đó thật bệnh hoạn, Mary hét lên khi tôi vừa dứt câu kể. Rick và Rock chưa bao giờ phản ứng như vậy với ai hết. Mary, nếu vậy hắn thực sự là sát nhân thì sao? Nghe hơi kịch tính rồi đấy. Cô ấy bật cười. Hắn có vẻ kỳ quặc thật, nhưng không có nghĩa là hắn giết người đâu. Tại cậu không nhìn thấy ánh mắt của hắn thôi. Tin mình đi, Mary, có điều gì đó cực kỳ sai trái ở người đàn ông này. Mary đáp lại một cách lờ đãng. Cô ấy không hiểu. Cô ấy không có cách nào để giải thích được cái trực giác lạnh người ấy. Cái khoảnh khắc mà bạn nhìn vào ai đó và biết chắc người này có thể giết người mà không chớp mắt. Rồi một ngày chuyện này sẽ lên báo cho coi. Tôi khẳng định. Cậu biết lúc cảnh sát phá án và phỏng vấn hàng xóm không? Lúc đó họ cũng kiểu, ôi anh ấy tử tế lắm, không ngờ luôn. Nếu tôi không bị hắn giết, tôi sẽ là người đầu tiên tuyên bố với phóng viên. Tôi biết ngay từ đầu hắn là sát nhân. Tôi có giác quan của sát thủ. Giác quan sát thủ á? Mary bật cười khanh khách. Nghe như phim hài ghê luôn đó. Cô ấy cười, nhưng tôi thì không còn cười nổi nữa. Sau đêm đó, tôi không chỉ cảnh giác, tôi bắt đầu điều tra. Tôi bắt đầu đào mọi thông tin có thể. Mạng là nơi tuyệt vời nếu bạn muốn đóng vai thám tử. Chỉ mất một vài cú click, tôi đã có tên hắn, Derek Johnson. Facebook, LinkedIn, hắn khai là tự doanh, hắn khai là tự kinh doanh. Ở các công ty sát nhân ẩn danh chưa tuyển dụng. Trang cá nhân có vài ảnh không đặt chế độ riêng tư. Tôi lướt qua, lặng lẽ phân tích từng chi tiết. Hắn nhìn còn điển trai hơn tôi tưởng, kiểu Ted Bundy phiên bản ngoại ô Minnesota. Tôi thấy hai bất động sản đứng tên hắn, căn bên cạnh nhà tôi và một căn nhà lớn hơn ở thị trấn kế bên, nơi ghi là địa chỉ thường trú. Rõ rồi, nhà bên này chính là hang ổ hành quyết của hắn. Mọi thứ tôi từng thấy bắt đầu sâu chuỗi lại. Vào mùa đông, lò sưởi nhà hắn không bao giờ bật, nhưng đến cuối tư, điều hòa đã chạy vù vù. Tại sao lại cần lạnh đến vậy? Trừ khi hắn muốn biến căn nhà thành tủ lạnh khổng lồ để bảo quản thịt người. Càng nghĩ tôi càng chắc chắn hắn là kẻ ăn thịt người. Tôi bắt đầu thấy vai Dahmer toát ra từ mọi hành vi của hắn. Rồi chiếc xe hơi xuất hiện, một chiếc sedan 4 cửa màu tối, cỡ lớn, thùng xe rộng, đủ để chứa vài thứ không nên lộ sáng. Một lần tôi thấy hắn ra sân sau, đứng bên bếp lửa nhỏ, cầm chổi quét thứ gì đó như tro vụn hay cát vào trong đống lửa. Cát? Không, phải là xương nghiền. Ai lại quét cát rồi đốt, nếu không phải là xóa dấu vết? Không có ai làm thế trừ khi đang giấu thứ gì đó không nên tồn tại. 3 đêm trước, tôi đang đứng ở chốt canh quen thuộc, cửa sổ bếp, thì một điều khác thường xảy ra. Gần 2 giờ rưỡi sáng, chiếc sedan màu đen trườn vào đường lái xe. Đèn pha tắt, động cơ ngừng. Derek bước xuống từ ghế lái. Nhưng hắn không vào gara như mọi lần. Hắn mở cửa ghế phụ, và từ trong xe bước ra một cô gái. Tôi biết mà. Tôi thì thầm, tim như muốn chui lọt ra khỏi cổ. Cô gái loạng choạng khi bước xuống. Derek vội đỡ lấy. Hắn nói gì đó, cô ta cười khúc khích, ngả đầu vào vai hắn. Nhưng rõ ràng cô ta say mềm hoặc bị chuốc thuốc. Ánh mắt cô ta lơ mơ, cơ thể như bị kéo lê từng bước. Hắn đã dụ được một người về tổ. Cô ta còn rất trẻ, tầm 21, mặc chiếc váy ngắn họa tiết hoa, tưởng như ngọt ngào vô hại nếu nó không trễ nải đến đáng ngờ. Mái tóc vàng, đôi chân trần và ánh nhìn ngây thơ, một hình mẫu hoàn hảo cho mục tiêu của kẻ săn mồi. Tôi quan sát từ cửa sổ, tim đập thình thịch trong lồng ngực. Họ bước vào, cửa gara hạ xuống, không có đèn nào bật, không đèn bếp, không đèn phòng khách, không đèn hành lang. Không cần đèn để làm chuyện đó, có thể cô ta sẽ không bao giờ ra khỏi cái gara đó nữa. Tôi thức suốt đêm, không tiếng hét, không ánh sáng, không tiếng động, chỉ có sự im lặng đến giận người. Tôi ngủ thiếp đi lúc gần sáng, tỉnh dậy vào buổi chiều, chiếc xe đã biến mất. Tôi cố tự trấn an rằng mình đã quá tưởng tượng, rằng có thể hắn chỉ đưa cô ấy về vui vẻ rồi rời đi. Nhưng rồi trời chạng vạng, bụng tôi réo lên vì cả ngày chưa ăn gì. Tôi lững thững bước vào bếp, bật đèn và đứng chết lặng. Lần đầu tiên sau 8 năm, xem cửa sổ bếp nhà Derek được vén lên, và đứng sau khung kính là cô gái. Cô ấy nhìn thẳng vào tôi, ánh mắt hoảng loạn đến tận xương tủy.
Cô ấy giật tay kéo cửa sổ, điên cuồng đập vào kính. Mắt trái sưng húp, môi rách toạc như bị dao rạch, mái tóc vàng loang lổ máu dính bết vào mặt. Chiếc váy hoa rách te tua, tay phải cô ta thiếu một ngón. Cô ta không ngừng la hét, cứu tôi. Tay đập vào cửa để lại vết máu nhảy nhụa trượt xuống như từng giọt mưa chết chóc. Tôi đông cứng, và rồi hắn xuất hiện sau lưng cô. Derek. Hắn tiến đến từ phía sau, nhẹ nhàng, thận trọng, không một tiếng động. Mắt hắn không nhìn cô ta, mà nhìn tôi. Hắn mỉm cười, đôi mắt đỏ ngầu vì dục vọng, vì phấn khích và đói. Hắn giơ tay trái lên, đung đưa một vật nhỏ đỏ lòm, ngón tay trỏ của cô gái, rồi hắn đưa nó lên miệng, nhắm mắt lại, nhấm nháp, tận hưởng. Tôi muốn nôn, cúi xuống bồn rửa, tay run như sốt rét, nhưng tôi lại ngẩng đầu lên. Cô gái đã thấy tôi. Cô ta dừng lại, vẫn tuyệt vọng. Tôi nhìn cô ta, chậm rãi gật đầu, giao tiếp bằng ánh mắt. Rồi tôi mở ngăn kéo cạnh bồn rửa, rút ra một cái nĩa, một con dao. Tôi giơ lên cho cả cô ta và hắn nhìn thấy. Ánh mắt cô ấy trào dâng hy vọng, rồi chuyển sang kinh hoàng, dường như cô ta vừa hiểu ra điều gì đó. Tôi không đến cứu cô ta, tôi đến để ăn tối. Và rồi khi lưỡi dao của hắn cắt ngang cổ họng cô ta như một dải duy băng mỏng tanh, tôi chỉ đứng đó im lặng, mắt không rời một giọt máu nào đang rơi. Sau đêm đó tôi không thể rời mắt khỏi căn nhà đối diện, không phải vì sợ mà vì hào hứng. Tôi bắt đầu lập kế hoạch. Giống như hắn vậy, tôi dõi theo hắn, dõi theo người khác, nhìn cách hắn giăng lưới, đưa mồi vào, mổ ra từng lớp tâm lý của hắn để học. Và tôi nhận ra một điều, tôi hiểu hắn quá rõ, vì tôi cũng là hắn. Tôi không hét lên khi thấy cô gái đó, tôi không gọi cảnh sát, tôi không đập vỡ cửa kính hay phá cửa chạy sang. Tôi đứng nhìn, tôi gật đầu, tôi giơ dao nĩa, tôi để mặc cô gái ấy chết. Bởi vì tôi không còn thấy sợ hắn nữa, tôi thấy mình ở trong hắn. 3 ngày sau, tôi lại ngồi bên cửa sổ, ánh nắng nhàn nhạt xuyên qua tấm rèm mỏng. Căn nhà đối diện im lặng như chưa từng có máu, tiếng hét hay bất cứ sự sống nào. Tôi đang uống trà thì nhận được tin nhắn từ Mary. Ê, hôm nay nhà bên cạnh lại bật đèn chưa? Tôi nhìn sang, không đèn, không chuyển động. Chưa, có khi hắn dọn đi rồi. Tôi nhắn lại. Mary rep liền. Hay cô gái đó còn sống, cảnh sát có tới không? Tôi mỉm cười, nhấp một ngụm trà, mùi bạc hà lẫn chút vị tanh của thứ gì đó tôi không tiện nói tên. Không có ai tới cả, mọi thứ sạch sẽ lắm. Cô ấy gõ thêm một câu đùa cợt. Vậy là giác quan sát thủ của cậu sai rồi nhé. Tôi khẽ cười, đặt điện thoại xuống bàn. Ngoài kia, thế giới tiếp tục quay như chưa có gì xảy ra. Nhưng tôi thì biết, hắn biết. Và giờ tôi đang đợi lần kế tiếp. Không để báo chí đưa tin, không để cảnh sát phát hiện, không để lũ bạn mỉa mai rằng là tôi tưởng tượng. Tôi sẽ là nhân chứng, là cộng sự, là truyền nhân. Bởi vì chỉ có một kẻ sát nhân trong khu phố này thì thật là cô đơn, phải không? Nếu hắn không giết tôi thì tôi sẽ giết hắn. Và nếu tôi không giết ai đó thì chẳng còn gì để chứng minh rằng tôi cũng có cảm giác sát thủ nữa.